杀了你，我怎么离开？ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 121, sau khi Diệp Phàm sống sót rời khỏi cấm khu, anh ấy đã liền trở về đại chiến với Cơ Gia và lấy mạng Cơ Huệ trong sự sợ hãi của mọi người. Làm xong, anh ấy cũng liền đưa Trương Văn Xương rời khỏi đây. Không lâu sau, anh ấy đã cùng lão hủ kia đi tới Chuyết Phong. Vừa khi đến nơi, vị lão nhân họ Lý đã liền đi ra tiếp đón anh ấy. Thấy thế, Diệp Phàm cũng liền cúi người hành lễ. Ngay sau đó, anh ấy cũng nói cho vị lão nhân kia biết chuyện. Lần này mình tới chính là muốn lão thu nhận Trương Văn Xương làm đệ tử. Và tất nhiên, vị lão nhân kia không đỡ từ chối lời nhờ cậy của Diệp Phàm. Chính vì thế, ông ấy cũng liền đồng ý thu nhận Trương Văn Xương làm đệ tử. Cứ thế, Diệp Phàm thành công an bài mọi chuyện cho bạn của mình giúp hắn an toàn. Đồng thời, anh ấy còn đưa Trương Văn Xương sinh mệnh quả, khiến hắn từ già hóa trẻ trong chớp mắt. Chẳng những vậy, Diệp Phàm còn tặng cho vị lão nhân họ Lý một quả nhưng lão chỉ nói mình không cần. Tiếp theo, khi đã an bài xong hết mọi thứ, Diệp Phàm cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại nơi ở của Hoa Vân Phi, trên đỉnh của ngọn núi cao chọc trời. Ở bên trong một trang viên rộng lớn, Hoa Vân Phi thì vẫn như trước, hắn đang đàn lên những khúc nhạc du dương mà nhẹ nhàng sâu lắng. Bên ngoài, sau một hồi thì từng người đã đi tới, đầu tiên là Diệp Phàm, thấy thế, tên kia cũng dừng việc đàn ca của mình lại. Tiếp theo, hai người liền hỏi nhau về việc của Cơ Huệ trưởng lão. Đang trò chuyện thì bất chợt, một luồng ánh sáng lóe lên, thánh nữ của Âm Dương giáo đã xuất hiện ngay trước người Diệp Phàm. Chưa hết, theo sau cô ta, từng vị thiên kiêu cũng lần lượt xuất hiện, đó chính là Diêu Quang thánh nữ và Giao Chỉ thánh nữ xinh đẹp lộng lẫy. Vừa tới, Diêu Quang thánh nữ đã nhìn Diệp Phàm với ánh mắt đầy giận dữ, còn Giao Chỉ thánh nữ, nàng thì lại nhẹ nhàng khiến người ta yêu mến. Cứ như vậy, mấy vị thiên kiêu chi tử bắt đầu cùng nhau luận bàn, sau một hồi, đến lượt Diệp Phàm và Hoa Vân Phi cùng nhau đối chất. Lúc đó, màn vỗ mồm của hai người là vô cùng quyết liệt, hiển nhiên là nó có liên quan tới việc mụ gia Cơ Huệ bị Diệp Phàm lấy mạng. Cuối cùng, sau một hồi khẩu chiến, Diệp Phàm liền rời khỏi đây, đồng thời vào lúc đó, những vị thánh nữ khác cũng lần lượt biến mất. Tuy nhiên, sau khi Diệp Phàm đi ra ngoài thì bất chợt, từ phía xa lại từ đâu xuất hiện mấy thân ảnh bịt mặt lao tới công kích anh ấy. Giờ khắc đó, chỉ thấy một cây thương cùng một tòa tháp khổng lồ như tia chớp đánh thẳng về phía Diệp Phàm, làm anh ấy giật mình. Thấy thế, Diệp Phàm thân hình cũng lập tức tránh né, sau đó dừng lại và đứng đối diện với đám người sở hữu hai món pháp khí khổng lồ kia. Vỗ mồm qua lại một hồi, từ hư không lóe lên một luồng ánh sáng, một nữ nhân bịt mặt chủ mưu cũng hiện ra. Tiếp theo, hai bên cũng liền tiến hành khẩu chiến vô cùng quyết liệt, để rồi sau một hồi cự cãi, cuộc chiến lập tức nổ ra. Chỉ trong nháy mắt, cả hai bên đã lao vào nhau mà chiến. Giữa không trung, từng trận va chạm kịch liệt ầm ầm bạo phát, bảo tháp và cây thương khổng lồ của đám người kia bay như tia chớp không ngừng đánh vào người Diệp Phàm. Tích tắc, Diệp Phàm đã cùng đối phương va chạm hàng trăm lần, pháp bảo cũng không ngừng lóe lên giữa không trung làm nơi đây sáng bừng. Vừa chiến, Diệp Phàm cũng vừa cảm thấy nghi hoặc vì đám người bịt mặt này không hề yếu một chút nào, khiến anh ấy phải dùng ra rất nhiều pháp bảo để công kích kẻ địch. Càng chiến, hai bên lại càng va chạm mãnh liệt hơn. Thế nhưng kẻ địch rất mạnh, bởi vậy Diệp Phàm phải lập tức lấy ra kiếm khí của mình để cùng đám người kia giao chiến. Giữa không trung, Diệp Phàm liên tục vung kiếm chém vào tòa tháp cùng trường thương khổng lồ, làm lôi điện ầm ầm bạo phát. Trước khi thế tấn công của Diệp Phàm, nữ nhân kia đột nhiên dừng lại. Ngay sau đó, bàn tay cô ta đột nhiên kết ấn, một món pháp bảo bất ngờ hóa khổng lồ rồi chiếu thẳng vào Diệp Phàm. Ngay khi nam chính của chúng ta nhìn vào nó, ánh mắt anh ấy bất ngờ đứng hình tựa như bị thôi miên, bên trong con ngươi tràn ngập từng hình ảnh kỳ dị như những chiếc mặt nạ xuất hiện. Đồng thời, nó cũng dẫn Diệp Phàm vào một không gian hư vô mờ ảo. Giờ khắc đó, Diệp Phàm như bị thứ pháp bảo kia làm cho đầu óc mụ mị. Khoảnh khắc đó, rốt cuộc Diệp Phàm đã bị thứ kia làm cho tâm trí rối bời và lạc sâu vào trong ảo cảnh chẳng thể thoát ra được. Cùng lúc đó, Cơ Vân Phi thì vẫn đang đánh đàn vô cùng tiêu diêu tự tại. Thế nhưng không biết vì sao, hắn ta bất ngờ dừng lại rồi ngẩng mặt lên cười một cách quái dị. Có lẽ chuyện đám người kia tấn công Diệp Phàm có liên quan tới hắn. Và để biết thêm nhiều thông tin chi tiết hơn nữa, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!